xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Vlog và mình là Văn Hóng Lazada. Ở đây mình có một cái máy cắt Power Can. Cái máy này mua ở trên Lazada khoảng 2 năm rồi. Mình dùng một thời gian thì thấy khá là ok, nhưng mà cái đợt trước mà mình có tháo ra làm một số cái ngợm phá hoại thì hiện tại cái máy này nó đang bị hỏng, tức là nó đang bị trơ cái trục. Và trong video này chúng ta cũng thử xem là có sửa được cái bệnh này không nhá. Ok. Đầu tiên thì đây sẽ thử cho anh em xem về cái lỗi này nó như thế nào. Mình cũng không biết là cách sửa có sửa được không anh ạ. Đây, máy đây, đống này, đống lưỡi cắt này, cái này chẳng cần. Đây, cái tại là nó bị kiểu nó trơ cái trục này ra, thì mình sẽ thử cắm điện cho anh em thử xem nhá. Đây, mình sẽ cắm điện cho anh em xem cái ban này nó sẽ như thế nào. Con này điện vào vẫn bình thường. Đấy, nghe đâu cái trục của nó quay kiểu như nó bị trượt ra ấy. Bây giờ mình sẽ tháo ra để xem có xử lý được không. Rồi, tháo cái trục này ra. Còn cái bung cái máy này thì trước mình có làm video bung rồi, nên không phải giới thiệu bung lại nữa. Để xem nó bệnh nó thế nào. Đang như đang lành, máy đang ngon thì nghịch thành ra hỏng anh ạ. Trục này có không phải tháo nữa nhỉ? Đây, theo như mình thấy thì cái nhông này của nó không mòn này, nhông này không mòn, cái nhông này cũng không mòn. Nhiều khả năng là cái này nó không, cái nhông này nó không ăn vào cái miếng nhông này này. Đây anh em xem này. Nhiều khả năng mình sẽ phải đẩy cái trục này lên cao hơn một chút để cho cái nhông của nó sát vào nhau, không cái trục này nó bị dơ. Đó. Bây giờ thì mình sẽ phải tháo được cái này ra. Mình sẽ chêm cái này lên cao một chút. Và muốn tháo cái này thì chắc là phải dùng đến kìm mở phe rồi. Chưa có mua cái kìm mở phe để sửa cái máy này mà. Đây, có tận 2 con kìm mở phe trước mua để sửa này. Chắc mình sẽ dùng cái kìm này. Con này là bóp là vào. Mình sẽ tháo cái nhông bên này. Đây, nó có một cái phe ở giữa đây. Không tháo được. Thực sự là tôi chưa tháo cái kìm này bao giờ không ạ. Rồi, tháo rồi không ạ? Khó thật sự đấy. Đây là cái phe này. Ui rồi ôi, mà cái phe nó khó bãi xoài này. Rồi, bây giờ mình sẽ phải nâng cái trục này lên này. Cái trục này nó đang bị tụt ra đây anh em ạ. Đây, mình thấy nó có một cái miếng này anh em ạ. Nó rơi từ trong này ra. Chặt thế. Chặt quá anh ạ. Cái trục này nó còn bị tụt. Nó tụt sâu ở trong này nữa cơ.
bình thường mình sẽ phải kiếm một cái lông đen, mình sẽ chêm nó vào đây. Bây giờ đi kiếm cái gì chêm cái này vừa với cái trục này. Rồi bây giờ sẽ thử tìm xem là có cái gì chêm được trong cái thằng này không. Mình cũng không biết có sửa cái này không, chưa thử hay bao giờ. Rồi đi bới cái đống này nào, xem có cái gì mà có thể chêm được vào không. Đống này đống rác nhà mình luôn. Đây có một cái đai này. Cái này không xem được. Cái này có phải vừa này. Có một cái đai anh ạ. Đây. Nếu mà nó bé quá thì mình sẽ xoa cho nó to hơn. Đây cái này cũng được. Có nhiều lắm. Cái này là của cái máy cắt này. Đây kiếm mấy cái này. Nhưng nó phải to to một tí nha bạn. Mình kiếm mấy cái này thì cũng được, mình sẽ dùng mũi quan tháp mình doa. Đây, cái này là kiếm mấy cái này. Phải là mỏ. Đây, cái này cũng được. Dán đồ đồng nát thôi không ạ? Ôi giời. Tiếp thử xem nào. Đây, này được. Xem cái này lắp được vào cái trục này. Cái này có khi được vừa ấy. Cái này vừa luôn anh em ạ. Chắc là mình lấy luôn cái đai này. Đấy, cho luôn cái đai này vào này. Còn cái này thì nhỏ quá. Cái này muốn, cái này không, cái này cũng được này. Cái này mình có thể lót ở dưới để cho nó vòng lên anh em. Mấy cái này thì nếu mà dùng mình phải doa thêm nhá. Cái này thì để không vừa, cái này to quá. Đây mình dùng luôn cái này. Cái này vừa xinh này, đúng trục này luôn. Đó. Giờ mình sẽ lắp vào nhá. Cái này của nó có thêm một cái miếng đen này. Đó. Cái này nó ở đây này. Không biết sao lại có thêm một cái miếng hình chữ thập đây này. Đó. Đây nó có thêm một cái này. Thì chúng nó sẽ lắp cái này vào nhá. Đây, em thấy không? Nó có một cái rãnh ở đây này. Cái này đánh dấu ấy ạ. Nó chặt quá. Đấy, nó còn sao nó vào được cái này nữa cơ. Khó nhỉ. Không lắp được vào không? Hay tôi lắp ngược đầu? Cái này của nó đúng ở đây mà.
Khó đấy. Đáp án cái gì nhỉ? Lý như này. Khó nhỉ? Ini lagi lapar. Mà kiểu gì nó vẫn trơ trục cái ra anh em. Rồi, mình lắp rồi. Mình vẫn sẽ cho cái này vào nhé. Khó thế. Đây cái rãnh của nó này. Rồi anh em ạ. Rồi thì mình sẽ đóng cái này vào. Này nó hơi cao. Chả vào cái đai đâu. Thử lắp vào luôn nhá. Chúng ta sẽ bắt ốc vào xem nào. Hai cái ốc trước. Chụp vào nó được lưng lên rồi mà. Thử nhá không? Xem nó có bị trơ không? Thử nhá không? Cắm điện. Xem chụp này nó có bị trơ không?
rồi, chưa được đúng không ạ? Mình sẽ cho thêm cái dầu này, mỡ bò này, cái điện này.